Sau khi Trung Quốc đưa 19 máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, bao gồm chiến đấu cơ, oanh tạc cơ và máy bay chống ngầm, cựu Ngoại trưởng Mike Pompeo cho rằng đây là hành động đáng quan ngại và kêu gọi Mỹ nên sát cánh hơn nữa với Đài Loan. Cùng quan điểm với ông Pompeo, châu Âu cũng lên án Trung Quốc vì vi phạm nhân quyền và sử dụng chiến thuật ngoại giao đầy khiêu khích, đồng thời kêu gọi EU thắt chặt quan hệ với Đài Loan. Không lên tiếng đáp trả, Đài Loan chọn cách âm thầm nâng cao năng lực quốc phòng, đề phòng xảy ra chiến tranh sau khi mua hàng loạt vũ khí đắt đỏ Seibonke Hong. Hòn đảo cho biết rằng sẽ thay thế hệ thống radar cũ ở nhiều quần đảo. Thêm vào đó, không quân Đài Loan chuẩn bị cho cuộc tập trận Hankuang thường niên. Cũng liên quan đến Trung Quốc, mới đây Ấn Độ cũng đã công bố một bản báo cáo nêu chi tiết những chiến thuật chính mà Bắc Kinh sử dụng để thâm nhập vào nước này. Đó là những gì? Tân đại sứ Đức tại Trung Quốc đột ngột qua đời chỉ sau 2 tuần nhận nhiệm vụ. Tại Afghanistan, Taliban thông báo trên Twitter đã kiểm soát hoàn toàn tỉnh Panjshir. Các thông tin đáng chú ý khác, Venezuela kêu gọi chấm dứt các biện pháp trừng phạt của Mỹ. Hơn 200 tạp chí y khoa kêu gọi hành động khẩn cấp về biến đổi khí hậu. Ai Cập thiết kế robot dùng để tạo ra nước trên sao Hỏa. Người dân Tây Ban Nha háo hức tham dự lễ hội Fallas. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin Thế giới hôm nay ngay sau đây. Chào quý vị, tôi là Công Huy và quý vị đã quay trở lại cùng với Thế giới hôm nay. Mở đầu sẽ là các thông tin liên quan đến mối quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc. Thưa quý vị, theo CNA thì cựu Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo mới đây cũng đã lên tiếng kêu gọi Mỹ sát cánh với Đài Loan sau khi 19 máy bay quân sự của Trung Quốc, phần lớn là máy bay chiến đấu, bay vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo vào đầu ngày Chủ nhật. Trong một bài viết trên Twitter, cựu Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết Mỹ phải luôn đứng về phía Đài Loan và tự do. Đồng thời, ông cũng chia sẻ một bài báo của Bloomberg về việc Trung Quốc đưa 19 máy bay vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo vào Chủ nhật vừa qua. Tương tự, cựu đại sứ Mỹ tại Nhật Bản William Hagerty cũng chia sẻ bài báo này của Bloomberg trên Twitter kèm theo lời bình luận. Trung Quốc và các đối thủ khác đang tiếp tục thăm dò quyết tâm của Mỹ và các đồng minh của chúng tôi sau thất bại của ông Biden ở Afghanistan. Nhận xét của ông Pompeo và ông Hagerty được đưa ra trong bối cảnh có những lo ngại rằng việc rút quân của Mỹ đã dẫn đến việc Taliban tiếp quản Afghanistan nhanh chóng và làm tổn hại đến uy tín của Washington ở nước ngoài. Khi được yêu cầu bình luận về hành động gây hấn mới nhất của Bắc Kinh đối với Đài Bắc, Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng NSC đã tái khẳng định cam kết của Washington với Đài Bắc trong một email trả lời CNA. Cụ thể, trong email có viết, trong suốt 40 năm qua, mối quan hệ quốc phòng của Mỹ với Đài Loan được dẫn dắt bởi đạo luật quan hệ Đài Loan TRA. Chúng tôi sẽ giữ vững cam kết của mình trong khuôn khổ đạo luật này và sẽ tiếp tục hỗ trợ khả năng tự vệ của Đài Loan, đồng thời sẽ phản đối bất kỳ nỗ lực đơn phương nào nhằm thay đổi hiện trạng. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, lần xâm nhập hôm Chủ nhật đánh dấu lần thứ tư Quân đội Giải phóng Nhân dân điều máy bay đến vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan trong tháng 9. Đồng tình với quan điểm này của ông Pompeo thì vừa qua, Phó Chủ tịch Nghị viện châu Âu ông Fabio Massimo Castaldo đã kêu gọi khối này ủng hộ Đài Loan nhiều hơn, đồng thời lên án rằng EU không thể làm việc với Trung Quốc vì nước này đã vi phạm nhân quyền và đang tăng cường sử dụng các chiến thuật ngoại giao gây hấn. Và nếu EU thực hiện theo các tiêu chuẩn kép mà Trung Quốc đặt ra, khối này sẽ bị tổn hại uy tín rất nặng nề. Theo CNA, trong một cuộc phỏng vấn với tờ Il Manifesto của Ý, Phó Chủ tịch Nghị viện châu Âu ông Fabio Massimo Castaldo cho biết, so với chiến lược từng bước của Trung Quốc để hoàn thành các mục tiêu ở châu Âu, Đài Loan đang thực hiện một cách tiếp cận hoàn toàn khác. Lý do chính đằng sau mối quan hệ ngày càng sâu sắc với Đài Loan là hòn đảo này với EU có thể chia sẻ các giá trị dân chủ và tự do, đồng thời tôn trọng hoàn toàn pháp quyền. Chính trị gia này nói thêm rằng nếu EU muốn tăng cường sự hiện diện ngoại giao, kinh tế và thương mại ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương thì không thể không phát triển quan hệ chặt chẽ hơn với các đối tác có chung giá trị và nguyên tắc, chẳng hạn như Đài Loan, Nhật Bản và Hàn Quốc. Trước những hành động trả đũa của Trung Quốc đối với Lithuania và việc Bắc Kinh phản đối việc thông qua báo cáo của Nghị viện châu Âu về việc ủng hộ mối quan hệ chặt chẽ hơn giữa EU và Đài Loan, ông Castaldo nhấn mạnh tầm quan trọng của một EU thống nhất. Ông Castaldo cho rằng nếu 27 quốc gia thành viên EU cùng hành động, thì khối này sẽ vô cùng lớn mạnh trong nhiều lĩnh vực, bao gồm chính trị, kinh tế và ngoại giao. Tuy nhiên, nếu các quốc gia thành viên bị chia rẽ, thì khối cũng sẽ dễ bị tổn thương hơn.
Như mọi lần thì đứng trước sức ép của Trung Quốc, Đài Loan không lên tiếng đáp trả mà chỉ âm thầm nâng cao năng lực quốc phòng để phòng nguy cơ xảy ra chiến tranh. Mới đây thì để tăng cường khả năng do thám và giám sát hàng hải, Cục Cảnh sát biển Đài Loan CGA cho biết rằng sẽ thực hiện kế hoạch thay thế hệ thống radar cũ ở các quần đảo phía Đông, Nam bằng các hệ thống mới. Theo Liberty Times, Cục Cảnh sát biển Đài Loan CGA cho biết đang lên kế hoạch thay thế 23 trạm radar, bao gồm 5 radar lấp khoảng trống, 2 radar trinh sát 24/24 và 3 radar di động. Dự án này tiêu tốn khoảng 33,3 triệu đô la trong ngân sách quốc phòng từ năm 2022 đến 2024. Việc đại tu này sẽ nâng cao đáng kể khả năng giám sát của các radar ven biển của Đài Loan, bao gồm cả các radar trên đảo Đông Sa. CGA cũng cho biết họ có kế hoạch xây dựng một trạm radar ven biển trên đảo Đông Chi để giám sát an ninh hàng hải giữa 4 hòn đảo phía nam của quần đảo Benku. CGA cho biết 5 radar lấp khoảng trống và 6 cảm biến quang điện sẽ được thêm vào hệ thống radar của quốc gia để giải quyết các điểm mù hiện có trong quá trình giám sát. Ngoài ra, 2 radar mới sẽ được xây dựng ở Pingtung và đảo Orchid Island. Điều này sẽ giúp CGA mở rộng phạm vi giám sát của mình trong khu vực. Thêm vào đó, vào hôm thứ Hai 6 tháng 9, thì Không quân Đài Loan cũng đã tiến hành diễn tập cất và hạ cánh để chuẩn bị cho cuộc tập trận Han Kuang thường niên. Cuộc diễn tập có sự tham gia của máy bay chiến đấu F-16V, máy bay phòng thủ từ sản xuất IDF, tiêm kích đa nhiệm Mirage 2000 và máy bay cảnh báo sớm E-2K. Theo CNA, các quan chức quân sự Đài Loan cho biết, để chuẩn bị cho cuộc tập trận Hán Quang thường niên, các cuộc diễn tập đang được tổ chức liên tục và được mong đợi nhất là cuộc tập trận đổ bộ đường cao tốc ở Pingtung, Chadong Township sẽ diễn ra vào lúc 6 giờ 30 sáng ngày 15 tháng 9 và kéo dài trong khoảng nửa giờ. Một trong 3 máy bay chiến đấu chính của Đài Loan là IDF Mirage 2000 và F-16V, cũng như một máy bay cảnh báo sớm E-2K sẽ tham gia cuộc diễn tập này. Cuộc tập trận bắn đạn thật Hán Quang lần thứ 37 sẽ được tổ chức từ ngày 13 đến 17 tháng 9. Ban đầu, cuộc tập trận dự kiến được tiến hành từ ngày 12 đến 16 tháng 7, tuy nhiên nó đã bị hoãn lại đến ngày 13 đến 17 tháng 9 do dịch Covid-19. Theo các nguồn tin quân sự, quy mô của cuộc tập trận năm nay đã bị giảm xuống do những lo ngại về dịch bệnh. Tuy nhiên, cuộc diễn tập đổ bộ đường cao tốc vẫn sẽ diễn ra theo kế hoạch. Mối quan hệ giữa Trung Quốc và Ấn Độ tưởng chừng như đã êm đẹp sau khi hai nước thiết lập thêm đường dây nóng quân sự vào đầu tháng 8 vừa qua. Nhưng dường như không phải như vậy. Mới đây, hãng thông tấn Ấn Độ Asian News International đã tiết lộ một báo cáo mới, tiết lộ mức độ ảnh hưởng của Trung Quốc ở Ấn Độ, mô tả cái chiến thuật chính mà các cơ quan tình báo và cơ quan chính phủ Trung Quốc sử dụng để thâm nhập vào các ngành công nghiệp khác nhau của Ấn Độ, từ giải trí đến học thuật. Trong một bản báo cáo dài 76 trang có tên Bản đồ dấu chân của Trung Quốc và các hoạt động ảnh hưởng ở Ấn Độ, được phát hành vào ngày thứ Sáu 3 tháng 9 vừa qua, được biên soạn bởi Tổ chức Tư vấn của Liên minh Luật và Xã hội có trụ sở tại New Delhi, trong đó đề cập đến các chiến lược mà Trung Quốc sử dụng để thâm nhập vào các ngành công nghiệp khác nhau của Ấn Độ. Theo báo cáo, từ đầu tư chiến lược vào lĩnh vực giải trí cho đến việc truyền bá thông tin thông qua các viện khổng tử, Bắc Kinh đang sử dụng mọi chiêu trò để xâm nhập vào nền kinh tế và xã hội Ấn Độ. Bà Sơn Xuê, nhà báo Canada, cho rằng báo cáo này là một lời cảnh tỉnh cho các nền dân chủ trên thế giới, bao gồm cả Canada, những nước đang phải đối mặt với các mối đe dọa lật đổ tương tự. Bà Adi Tico, tờ New Indian, đã ví cách tuyên truyền của Trung Quốc ở Ấn Độ ngày nay giống như cách người Anh kiểm soát các thuộc địa của mình ngày xưa. Bà Tico cho rằng các nhà sản xuất Bollywood ngày nay sẵn sàng nhượng bộ Trung Quốc để bảo vệ nguồn tài chính cho các bộ phim. Trong 30 năm qua, Trung Quốc đã đầu tư vào hầu hết tất cả các công ty giải trí lớn của Ấn Độ, khiến cho nội dung của các bộ phim phụ thuộc vào ý tưởng của Bắc Kinh. Theo ông Ishao Kobo, giám đốc phụ trách các vấn đề Trung Quốc tại Đại hội Duy Ngô Nhị Thế giới, cho biết Trung Quốc đang tiếp tục thực hiện các bước đi táo bạo hơn để làm xói mòn nền dân chủ của Ấn Độ và cũng đang ảnh hưởng một cách tinh vi đến các chính sách của Afghanistan thông qua việc hỗ trợ các phần tử cực đoan ở nước này và Pakistan. Ông Kubo cho biết bản báo cáo một lần nữa nhắc nhở mọi người về lịch sử của Duy Ngô Nhĩ, trích dẫn cách mà Trung Quốc đã chiếm đóng Đông Turkestan Tân Cương dưới chiêu bài hỗ trợ phát triển, nhưng hiện đang điều hành các trại tập trung trong khu vực này. Vừa qua, đảng đối lập của Honduras do cựu Tổng thống Manuel Zelaya lãnh đạo cho biết rằng nếu thắng cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 tới đây, đảng này sẽ tìm cách điều chỉnh khoản nợ của đất nước và thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc.
Đảng Tự do và Tái thiết của cựu Tổng thống Honduras Manuel Zelaya Libri mới đây đã tiếp tục bầu chọn vợ mình, bà Xiomara Castro, làm ứng cử viên. Và trong một cuộc họp báo ở khách sạn Tegucigalpa, bà Castro đã vạch ra lộ trình tương lai nếu bà chiến thắng cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 11 tới. Bà cho biết sẽ yêu cầu một cuộc kiểm toán quốc tế về các khoản nợ bên trong và bên ngoài Honduras và sẽ điều chỉnh lại các khoản nợ này. Honduras hiện có quan hệ ngoại giao với Đài Loan, nhưng nếu chiến thắng, bà Castro cho biết mình sẽ ngay lập tức mở quan hệ ngoại giao và thương mại với Trung Quốc. Theo số liệu của Bộ Tài chính, vào cuối năm 2020, Honduras có khoản nợ công hơn 13 tỷ đô la Mỹ, tương đương 55% tổng sản phẩm quốc nội GDP. Năm nay, Ngân hàng Trung ương của Honduras dự báo nền kinh tế sẽ tăng trưởng từ 3,2% đến 5,2%. Theo Reuters, đại sứ Đức mới được bổ nhiệm tại Trung Quốc Jan Hacker đã vừa qua đời ở tuổi 54 chỉ 2 tuần sau khi nhận nhiệm vụ. Văn phòng Ngoại giao Liên bang Đức đã đưa ra thông tin về cái chết đột ngột này trên trang web của họ. Nguyên nhân và các tình tiết xung quanh cái chết của nhà ngoại giao vẫn chưa được công bố. Ông Hacker chỉ mới đảm nhận vai trò đại sứ được ít ngày trước khi đảm nhận chức vụ ở Bắc Kinh vào tháng trước. Và nhà ngoại giao này 54 tuổi từng làm cố vấn chính sách đối ngoại cho Thủ tướng Đức Angela Merkel. Quay lại với chảo lửa Afghanistan, vào ngày 6 tháng 9 vừa qua, thì ông Zabihullah Mujahid, phát ngôn viên của lực lượng Taliban, đã đăng lên Twitter rằng đã kiểm soát hoàn toàn tỉnh Panjshir, khu vực cuối cùng ở Afghanistan do lực lượng kháng chiến nắm giữ. Và trong tweet thì người phát ngôn nói rằng tỉnh Panjshir đã hoàn toàn rơi vào tay các tiểu vương quốc Hồi giáo Afghanistan và sẽ không có hành vi phân biệt đối xử nào đối với người dân Panjshir. Các hình ảnh trên mạng xã hội cũng cho thấy các thành viên Taliban đứng trước cổng dinh thống đốc tỉnh Panjshir. Và cũng tại chảo lửa Afghanistan, quý vị thân mến, hàng ngàn lượt khách đến tham quan, nhiều chuyến xe trong tình trạng ùn tắc, vòng đu quay luôn kín người. Đó chính là những hình ảnh quen thuộc tại một công viên giải trí nổi tiếng ở Kabul, Afghanistan. Thế nhưng tất cả giờ đây chỉ còn là quá khứ kể từ khi Taliban trở lại nắm quyền cai trị. Hình ảnh từ video được hãng tin Reuters đăng tải cho thấy quang cảnh tại một công viên giải trí vốn đông đúc và nổi tiếng ở Kabul, Afghanistan, nay lại trở nên vắng vẻ lạ thường. Theo người quản lý công viên, nơi đây từng là điểm đến của hàng ngàn lượt khách. Thế nhưng hoạt động kinh doanh của công viên đã giảm đáng kể ngay sau khi Taliban trở lại kiểm soát khắp đất nước. Có lẽ một phần là do tâm lý lo ngại của người dân quốc gia Tây Nam Á này rằng Taliban, một lực lượng mang tư tưởng cực đoan, sẽ không chấp nhận một địa điểm mang hơi hướng phương Tây như công viên giải trí, và cũng một phần đến từ cuộc khủng hoảng kinh tế như hiện nay, khiến họ phải đối mặt với những khó khăn về việc chi trả sinh hoạt phí mỗi ngày. Lạm phát tăng, giá thực phẩm cao chót vót, tiền mặt không dư dả do hệ thống ngân hàng đóng cửa. Đó là những gì đã đẩy cuộc sống người dân Afghanistan trước bờ vực của sự bần cùng và đói nghèo. Một trong những hy vọng của người dân Afghanistan đó chính là chính phủ mới sẽ giải quyết những vấn đề thực tại, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống. Hãy cùng chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Vào ngày 5 tháng 9 vừa qua, truyền thông khu vực Bắc Phi đưa tin Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đã một lần nữa hối thúc các nước rút tất cả binh sĩ và lính đánh thuê nước ngoài ra khỏi lãnh thổ của Libya. Ông Guterres cho rằng sự hiện diện của các lực lượng này tại quốc gia Bắc Phi là hoàn toàn vi phạm thỏa thuận ngừng bắn đạt được vào tháng 10 năm 2020. Trong báo cáo gửi tới Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Tổng thư ký của tổ chức này, ông Antonio Guterres, đã kêu gọi các bên ở Libya đảm bảo rằng các cuộc bầu cử quốc hội và tổng thống ở nước này được tổ chức vào ngày 24 tháng 12, theo đúng lộ trình chính trị mà các bên đạt được vào năm ngoái. Ông đã nêu ra những khác biệt ban đầu về việc tổ chức bầu cử tổng thống theo phương thức bỏ phiếu trực tiếp hoặc gián tiếp, khả năng tổ chức cuộc trưng cầu ý dân về dự thảo hiến pháp, cũng như những tiêu chí cần thiết đối với các ứng cử viên tham gia tranh cử. Đồng thời, ông cũng kêu gọi các phe phái chính và các thể chế ở Libya làm rõ cơ sở hiến pháp để tổ chức các cuộc bầu cử cũng như thông qua luật bầu cử. Trong báo cáo này, ông Antonio Guterres đã một lần nữa hối thúc các nước rút tất cả binh sĩ và lính đánh thuê nước ngoài ra khỏi lãnh thổ Libya vì ông cho rằng sự hiện diện của các lực lượng này tại quốc gia Bắc Phi là vi phạm thỏa thuận ngừng bắn đạt được vào tháng 10 năm 2020. Hãy cùng chuyển sang một thông tin tiếp theo. Thưa quý vị, theo một tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ, thì ông Nariman Jalilov, nhà lãnh đạo Malis của dân tộc Tatar ở Crimea đã bị Nga bắt giữ. Hãng thông tấn Interfax của Nga đã dẫn lời trước đó một nguồn tin giấu tên cho biết rằng là ông Jalilov và 4 cư dân khác ở Crimea đã bị bắt giữ vì liên quan đến một đường ống dẫn khí đốt ở làng Perevannoy trên đường cao tốc từ Simferopol tới Yalta. Mỹ đã kịch liệt lên án và yêu cầu Nga ngay lập tức thả nhà lãnh đạo này cũng như là những người liên quan.
Ông Yevgeny Levalov, cựu phó chủ tịch của Majlis, cơ quan đại diện ngoài vòng pháp luật của Tatar, đã bị bắt vào cuối tuần qua, khiến Mỹ và Ukraine lên án dữ dội. Nga sáp nhập Crimea từ Ukraine vào năm 2014, khiến cho phương Tây liên tục áp đặt các lệnh trừng phạt. Phương Tây và hầu hết thế giới nói rằng lãnh thổ Crimea là của Ukraine. Khoảng 41 người đã bị bắt giữ vào cuối tuần qua khi họ phản đối việc bắt giữ ông Yevgeny Levalov và 4 người khác bên ngoài văn phòng địa phương của Cơ quan An ninh Liên bang Nga. Theo hãng tin Interfax, ông Yevgeny Levalov bị bắt vì tình nghi có liên quan đến một đường ống dẫn khí đốt bị hư hại vào ngày 23 tháng 8 tại một ngôi làng gần Simferopol. Mỹ, một đồng minh của Ukraine, đã kêu gọi trả tự do cho tất cả những người bị bắt giữ. Trong một tuyên bố hôm Chủ nhật, cáo buộc Moscow đã bắt ông Yevgeny Levalov là có động cơ chính trị. Vừa qua, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro cho biết phái đoàn chính phủ đang đàm phán với phe đối lập nước này tại Mexico để đề xuất về một văn bản kêu gọi chấm dứt tất cả các biện pháp trừng phạt của Mỹ đối với nước này. Phát biểu trong cuộc họp phỏng vấn của truyền hình nhà nước Venezuela, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro cho biết ông đã đề xuất một văn bản kêu gọi Mỹ dỡ bỏ ngay lập tức tất cả các biện pháp trừng phạt, kinh tế, dầu mỏ, tài chính và thương mại đối với Venezuela và hoàn trả ngay lập tức tất cả tài khoản ngân hàng, tài sản và vàng của nước này. Tổng thống Venezuela cho biết thêm, các cuộc đàm phán với phe đối lập được nối lại hôm 3 tháng 9 vừa qua đã theo đuổi chương trình nghị sự đã được nhất trí từ vòng đàm phán thứ nhất trong tháng 8. Theo ông Maduro, phía chính phủ Venezuela coi đây là cuộc đàm phán với chính phủ Mỹ thông qua phe đối lập Venezuela. Tại khu vực Trung Đông vào ngày 5 tháng 9 vừa qua, quân đội Israel thông báo sẽ phong tỏa hoàn toàn khu bờ Tây và dải Gaza trong các kỳ nghỉ lễ của người Do Thái vào tháng 9 năm 2021. Và theo thông báo thì trong các đợt phong tỏa, hoạt động vận tải hàng hóa sẽ ngừng lại và người dân chỉ được đi lại với lý do nhân đạo và y tế. Đợt phong tỏa đầu tiên sẽ được áp đặt trong 3 ngày lễ năm mới từ chiều ngày 6 tháng 9 tới nửa đêm ngày 8 tháng 9. Lệnh phong tỏa cũng sẽ được áp đặt trong 2 ngày lễ là Yom Kippur và 7 ngày Sukkot và trong một đợt nghỉ lễ khác từ ngày 27 tới ngày 29 tháng 9. Việc mở lại các cửa khẩu sẽ được căn cứ vào đánh giá an ninh. Israel cho rằng vào các ngày lễ chính của người Do Thái thường có nguy cơ xảy ra các cuộc tấn công, do vậy cần phải phong tỏa các vùng lãnh thổ Palestine trong những dịp này. Chuyển sang một thông tin về môi trường, theo The Guardian, mới đây thì hơn 200 tạp chí y tế trên thế giới đã chỉ ra rằng thực trạng nóng lên toàn cầu đã và đang ảnh hưởng đến sức khỏe của con người, đến mức không thể tiếp tục trì hoãn các hành động khẩn cấp về biến đổi khí hậu nữa. Theo một bài xã luận được đăng trên hơn 220 tạp chí y tế hàng đầu trước thềm hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 vào tháng 11 cho biết, sức khỏe con người đang bị tổn hại bởi tình trạng gia tăng nhiệt độ toàn cầu và sự tàn phá thế giới tự nhiên. Kể từ thời kỳ tiền công nghiệp, nhiệt độ trái đất đã tăng khoảng 1,1 độ C. Bài xã luận này được viết bởi các tổng biên tập của hơn 10 tạp chí y khoa, gồm The Lancet, tạp chí y khoa Đông Phi, Revista de Saúde Pública của Brazil, tạp chí điều dưỡng quốc tế. Trong bài có đoạn, trong 20 năm qua, tỷ lệ tử vong liên quan đến nắng nóng ở những người trên 65 tuổi đã tăng hơn 50%. Nhiệt độ cao hơn đã làm gia tăng tình trạng mất nước và suy giảm chức năng thận, tăng số lượng bệnh nhân mắc ung thư da, bệnh nhiễm trùng nhiệt đới, kết quả xấu về sức khỏe tâm thần, biến chứng thai kỳ, dị ứng, bệnh tim mạch, phổi và số ca tử vong. Báo cáo cũng chỉ ra tình trạng sụt giảm trong sản xuất nông nghiệp, gây cản trở nỗ lực giảm thiểu tình trạng suy dinh dưỡng. Những tác động này ảnh hưởng nặng nề nhất đến những người dễ bị tổn thương như nhóm dân tộc thiểu số, trẻ em và các cộng đồng nghèo hơn, và đây mới chỉ là bước khởi đầu. Một thông tin về đại dịch Covid-19. Hôm thứ Hai ngày 6 tháng 9, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern đã cho biết các biện pháp hạn chế phòng chống dịch trên toàn quốc sẽ được dỡ bỏ, ngoại trừ thành phố lớn nhất cả nước là Auckland. Đây là một quyết định khá mạo hiểm khi đất nước này đang chật vật đối phó với sự bùng phát của biến thể Delta. Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern ngày 6 tháng 9 thông báo sẽ dỡ bỏ các biện pháp hạn chế được áp dụng để phòng chống Covid-19 trên cả nước. Theo bà Ardern, các hạn chế sẽ được nới lỏng ngoài phạm vi Auckland từ ngày 8 tháng 9 tới. Thủ tướng Ardern nêu rõ mặc dù New Zealand đang tiến tới xóa bỏ dịch bệnh, song bà không muốn hành động quá nhanh khiến dịch bệnh bùng phát trở lại. Như vậy, khoảng 1,7 triệu người dân ở Auckland, tâm dịch của New Zealand, sẽ vẫn phải thực hiện mức độ phong tỏa hoàn toàn cấp 4 cho đến ít nhất ngày 14 tháng 9. Các địa phương còn lại giảm trạng thái cảnh báo từ mức 3 xuống mức 2. Theo đó, các trường học, văn phòng, doanh nghiệp được mở cửa trở lại, việc đi lại giữa các vùng cũng sẽ nối lại. Tuy nhiên, người dân vẫn phải đeo khẩu trang bắt buộc bên trong hầu hết các địa điểm công cộng, trong đó có cửa hàng và trung tâm thương mại. Các buổi tiệc trong nhà sẽ giới hạn tối đa 50 người tham dự, ở ngoài trời giới hạn 100 người.
Số ca nhiễm mới ghi nhận hàng ngày tại New Zealand đã giảm từ mức đỉnh 85 ca hôm 29 tháng 8 xuống còn 20 ca trong ngày 6 tháng 9. Tiếp theo cũng sẽ là một thông tin đáng chú ý về kinh tế. Theo CNN, sau khi chính phủ Trung Quốc thắt chặt các quy định với những doanh nghiệp lớn nhất trong cả nước, thậm chí là mở rộng siết chặt kỷ luật trong các lĩnh vực công nghệ, giáo dục, giải trí, và cuộc cách mạng này đã khiến cho các nhà đầu tư thất thoát gần 3.000 tỷ đô la Mỹ. Nhưng lạ là họ vẫn chọn ở lại Trung Quốc. Nguyên nhân được chính các nhà đầu tư chia sẻ là họ thấy đây vẫn là thời điểm tốt để đầu tư. Họ nói rằng các động thái điều tiết gần đây của chính phủ là cần thiết và câu chuyện tăng trưởng của Trung Quốc vẫn rất hấp dẫn. Ông Luca Paolini, chiến lược gia trưởng của Pictet Asset Management, một chi nhánh của ngân hàng tư nhân Thụy Sĩ Pictet Group, có tài sản 746 tỷ đô la, cho biết triển vọng của Trung Quốc trong dài hạn vẫn còn nguyên vẹn. Không chỉ có Pictet, mà nhiều tên tuổi lớn nhất ở phố Wall bao gồm BlackRock, nhà quản lý tài sản lớn nhất thế giới, Fidelity và Goldman Sachs vẫn đang khuyên khách hàng tiếp tục đầu tư mặc dù phải thận trọng. Các nhà chiến lược tại BlackRock đã viết trong một báo cáo nghiên cứu vào tháng 8 rằng cường độ của các biện pháp quản lý doanh nghiệp của Trung Quốc sẽ có sự dao động. Các nhà chức trách Trung Quốc có thể sẽ cân bằng các quy định của họ với mong muốn ổn định kinh tế, và cường độ của các quy định này có thể giảm bớt nếu kinh tế tăng trưởng chậm và thị trường có nhiều biến động. Cuộc đàn áp quy mô lớn trong năm qua đã khiến nhiều ngành kinh tế cốt lõi của Trung Quốc lung lay và tạo ra lực cản đối với đà tăng trưởng của nền kinh tế. Công ty công nghệ tài chính Ant Group hiện có giá trị bằng một nửa so với trước khi bị hoãn IPO vào tháng 11 năm ngoái, và họ buộc phải đại tu hoạt động kinh doanh của mình. Cổ phiếu của công ty gọi ZDD đã không đạt được mức giá IPO sau khi Bắc Kinh bắt đầu tăng cường điều tra vào đầu mùa hè này. Thêm vào đó, các quy tắc siết chặt ngành dạy thêm đã gần như xóa sổ ngành công nghiệp trị giá 120 tỷ đô la của Trung Quốc. Chỉ số MSCI China theo dõi các công ty vốn hóa lớn và trung bình của Trung Quốc đã giảm hơn 13% trong năm nay. Ngược lại, MSCI World Index đã tăng hơn 16%. Trong khi nhiều nhà đầu tư tỏ ra lạc quan, thì vẫn có những ý kiến ngược lại. Đơn cử như người sáng lập SoftBank, ông Masayoshi Son, đã cảnh báo rằng họ sẽ cần phải chờ đợi các quy định trước khi quyết định đầu tư mạnh mẽ hơn. Những công ty khác như Bank of America đã khuyến nghị từ bỏ hoàn toàn cổ phiếu công nghệ Trung Quốc để tìm cơ hội ở Úc, Nhật Bản, Ấn Độ và các nước khác của châu Á. Một phát minh thú vị, thưa quý vị, vừa qua thì các kỹ sư Ai Cập đã chế tạo được một chú robot vô cùng đặc biệt với tên gọi là ELU, sử dụng trí tuệ nhân tạo, có thể chuyển đổi không khí thành những giọt nước. ELU có thể sẽ được NASA triển khai lên sao Hỏa. Lấy cảm hứng từ các sứ mệnh của NASA tới sao Hỏa, chàng kỹ sư điện tử người Ai Cập 28 tuổi Mahmoud El-Koumi đã chế tạo một con robot của riêng mình, có thể hoạt động được trong điều kiện thời tiết tương tự như hành tinh đỏ, có độ ẩm cao nhưng rất khô. Được đặt tên là ELU và sử dụng trí tuệ nhân tạo, robot này sẽ hấp thụ độ ẩm và biến nó thành nước uống được. ELU có nghĩa là sự sống và nó được phát minh để tạo sự sống trên sao Hỏa. Khác với những kỹ thuật thông thường khác một chút, robot được cài đặt kỹ thuật mới, có thể tạo nước nhanh chóng nhưng vẫn giữ độ tinh khiết cho nước nhất có thể. Theo anh El-Koumi, chi phí tạo ra nước thông qua ELU rẻ hơn gần 20 lần so với công nghệ khác khi nó có thể tạo ra một lượng lớn nước với ít năng lượng hơn bằng cách sử dụng polymer. Người kỹ sư Ai Cập giải thích thêm, các công nghệ khác được sử dụng để tạo ra nước từ không khí, bao gồm cả bộ trao đổi nhiệt cơ học, sẽ đắt hơn do tiêu thụ nhiều năng lượng hơn. Mất 9 tháng để hoàn thành, anh El-Koumi cho biết thiết kế cuối cùng của ELU có giá gần 250 đô la Mỹ. Với phát minh này, anh El-Koumi hy vọng rằng dự án của mình sẽ được nhân rộng trên quy mô lớn, không chỉ ở sao Hỏa mà còn tại các khu vực khô cằn khác, ít hoặc không có nguồn nước. Hôm 5 tháng 9 vừa qua, lễ hội Fanlos ở thành phố Valencia của miền đông Tây Ban Nha đã khép lại bằng một màn pháo hoa đầy rực rỡ trên bầu trời, cùng với hoạt động đốt những hình nộm nhiều màu sắc. Đây là lần đầu tiên sự kiện này được tổ chức trở lại sau khoảng thời gian dài bị tạm hoãn vì dịch bệnh Covid-19. Theo truyền thống Fanlos, lễ hội của những hình nộm thường được tổ chức trong 5 ngày vào tháng 3 hàng năm tại Valencia, Tây Ban Nha. Đây là lễ hội lửa độc đáo và hoành tráng nhất tại quốc gia này cũng như trên toàn cầu, được Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của thế giới. Trong năm nay, thời điểm khai mạc lễ hội đã được lùi đến ngày 1 tháng 9, sau hơn 2 năm bị hủy bỏ do đại dịch Covid-19 bùng phát ở Tây Ban Nha. Tại sự kiện này, khoảng 750 hình nộm Ninos được trưng bày trên các đường phố ở Valencia, trong đó có một số Ninos được lấy cảm hứng từ loạt phim truyền hình chính kịch hình sự phi vụ triệu đô của hãng Netflix.
Theo đó, những Ninus này được đốt vào cuối ngày diễn ra lễ hội trong một đống lửa được gọi là Grammar, một hoạt động truyền thống hàng thế kỷ để tôn vinh Thánh Joseph, vị thánh bảo vệ những người thợ mộc. Cũng giống như hàng năm, lễ hội Phallus 2021 được khép lại bằng một màn pháo hoa và lửa trại Grammar, thế nhưng được diễn ra sớm hơn 2 giờ so với thông thường để lễ hội kết thúc trước giờ giới nghiêm là 1 giờ sáng như theo quy định phòng chống dịch Covid-19. Không chỉ lễ hội Phallus, nhiều lễ hội nổi tiếng khác của Tây Ban Nha cũng bị hủy bỏ vì đại dịch Covid-19, bao gồm lễ hội Dupa Pamplona và đám rước tuần thánh ở Seville. Người dân Bolivia hôm 5 tháng 9 vừa qua đã vô cùng thích thú và thoải mái ra đường khi tất cả phương tiện bị cấm lưu thông trên đường trong ngày kỷ niệm dành cho người đi bộ và người đi xe đạp. Tại thủ đô La Paz, nơi mà những con phố và những tuyến đường luôn trong tình trạng tắc nghẽn, nay đã trở nên thoáng đãng hơn, biến thành sân chơi cho các nghệ sĩ đường phố cùng với nhiều hoạt động thể thao khác nhau. Bắt đầu từ năm 2011, Ngày đi bộ quốc gia Bolivia thường được tổ chức vào Chủ nhật đầu tiên của tháng 9 mỗi năm với mục đích giúp cho người dân địa phương nâng cao nhận thức về bảo vệ môi trường. Có lẽ ngày hội năm nay trở nên đặc biệt hơn cả khi Bolivia đã phải trải qua thảm họa cháy rừng khắc nghiệt trong những tuần gần đây. Theo thống kê, hỏa hoạn đã thiêu rụi hàng ngàn hecta rừng và đất nông nghiệp của quốc gia này, cũng như là ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều khu vực nơi sinh sống của các cộng đồng bản địa với môi trường đa dạng sinh học và động vật hoang dã phong phú. Một chiếc mũ đầu tiên được xác nhận là của vị hoàng đế nổi tiếng nước Pháp Napoleon, thiên tài quân sự thế giới chỉ xếp sau Alexander Đại Đế và danh tướng Trần Hưng Đạo, nhờ công nghệ ADN. Theo kế hoạch, hiện vật này sẽ được trưng bày ở Hồng Kông trước khi được chuyển đến Paris, Pháp và cuối cùng là London, Anh để tham gia buổi đấu giá vào ngày 27 tháng 10. Chiếc mũ được phát hiện rất tình cờ. Hiện vật được chủ nhân hiện tại mua lại từ một cuộc đấu giá nhỏ ở Đức. Qua những ký tự và nhiều đặc điểm đặc trưng cũng như niên đại của hiện vật, ông ấy nghĩ đây chính là chiếc mũ thuộc về Napoleon, vị hoàng đế nước Pháp. Bằng nhiều biện pháp chuyên môn, các chuyên gia đã phát hiện 5 sợi tóc bên trong mũ. 2 trong số đó được tiếp tục phân tích chuyên sâu. Qua đó cho thấy có ADN trùng khớp với Napoleon. Theo ông Cotter, câu chuyện đằng sau chiếc mũ này rất khác so với những chiếc mũ Napoleon khác từng được bán đấu giá trên thị trường, với phần lớn hiện vật được truyền lại bởi các gia đình quý tộc có liên hệ với hoàng đế hoặc những người lính nhặt được trên chiến trường. Nhà đấu giá quốc tế Bohams ước tính giá của chiếc mũ được xác nhận thuộc về Napoleon dựa vào DNA sẽ có giá khoảng gần 139.000 đô la Mỹ trong phiên đấu giá đầu tiên. Trước đó, những chiếc mũ của vị hoàng đế Pháp từng được đấu giá nhiều lần và có giá trị lên đến 2,5 triệu đô la Mỹ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.